with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to lead suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tặng thỉnh, ý thức vào cội gấm nhân thiết chúng sanh, tìm kiếm nhiều pháp luật giáo đạo Nam mô. Như Tha điều sanh có sự ly cố đà la, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Tô Su Che Đô Ye Ơ La Hờ Đi Sa Miao Sa Phu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Niệm Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shan shen shen wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin xian wen de shao xi yan jie zhu lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, all good noble advisors, Amitabha, chư Phật, Bồ Tát, sư phụ sang rần,各位比丘尼，各位上师，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Thiện Hoa, kính thưa quý sư cô, quý vị thiện sĩ thức, A Di Đà Phật. All right. Today is the 17th of July, 2011, Rosemead, California, lecturing on Amitabha Sutra. What happened to the text? Did you read? Yes. Couldn't take it, huh? He stayed up all night to read the Medicine Master Sutra. Cái ông Mỹ đó, ông thức cả đêm luôn để ông đọc thông tin dược sư tiếng Anh. Đấy, ông sướng. So he had to go home and get some rest. He couldn't take it anymore. Để sức mình đi về. Okay. We on slide 375 ở cái tấm 375 của kinh giảng Phật thuyết kinh A Di Đà. Manjushri has a verse very short but very to the point. Ngài Văn Thù Sư Lợi có một cái câu kệ nói về cái vãng sanh ngắn nhưng rất có ý nghĩa. Do I translate? Do we need a microphone for that? Or you want to translate privately? That's okay, because she behind you, she needs translation too. Amy is so relaxed. She forgets about translation nowadays. It says, I vow to the end of my life to sever all systems, to see Amitabha, and be reborn unto peace and bliss Buddha land.
thì ngài Văn Thù Sư Lợi là vị Bồ Tát của trí huệ, đại trí huệ. Thì ngài mới làm cái nguyện, có cái câu kệ nói là nguyện lúc mà cuối cùng cuộc đời nguyện ngộ chung thời thì có thể diệt trừ hết tất cả những cái phiền não và có thể thấy được Phật A Di Đà và có thể được vãng sanh vào cái cõi an lạc. What's the point? Ý nghĩa là sao? Cái vị này là cái vị rất hiểu đời, hiểu sự. This is the wisest man you can find. And he's stating that the crowning achievement of his life would be to be able to do this. Cái ngài là một cái vị có đại trí huệ, ngài quyết định rằng cái chuyện mà thành công lớn nhất trong cuộc đời của ngài, người có đại trí huệ đó là làm cái việc này. Phải làm gì? Okay? He hopes that when everything comes to an end, ngài mong rằng khi tất cả mà lúc mà kết thúc cuộc đời mình rồi. Not yet. So, 老师说这就是这是文殊求生记会讲说A bit louder, you can't barely hear. 他有讲说愿我命中时尽除诸烦恼，面见弥面陀见弥佛，陀佛，往生安乐处。欢喜则发愿求生欲当愿之心。So he says, regardless what I could achieve this lifetime, ngài nói sao? Ngài nói là không cần biết có làm gì về sau cuộc đời này. For some of you, your crowning achievement in your lifetime may be that I have beautiful children and they're happy and so on. Or for the men, you might be thinking that I'm made a fortune and I'm my own boss and I'm self-sufficient and I'm free of diseases. Như cái phụ nữ thì quý vị nói là tôi có gia đình, tôi con cái sung sướng, hạnh phúc. Người đàn ông thì có thể nghĩ là tôi là được tự chủ, được cái sự đem lại cái sự an toàn đầy đủ cho gia đình của tôi, thân không bệnh hoạn. This man here says, when it's time for me to die, the one thing that I hope is going to happen is that I will have no affliction. Thì ngài Bồ Tát mới nói là khi mà tôi chết, tôi hy vọng được có chuyện này xảy ra là tôi không có phiền não nào hết. 所以他说，他发愿说，不像一般人是发愿是希望能赚很多钱这样子，然后他的发愿是说，希望我命中时是没有任何烦恼。So, what does it mean have no affliction? Không phiền não nghĩa là sao? You have no regrets. Không có luyến tiếc gì hết. You don't miss your children. You don't miss your spouse. Quý vị không có luyến tiếc vợ chồng, không có luyến tiếc con cái. That's no affliction. Đó là không phiền não. 什么叫做没有烦恼呢？就是没有遗憾，你不会还挂念着你的小孩或者是你的另外一半。Okay, not easy thing to do. Không phải là dễ làm đâu. Bây giờ trước khi chết ngài đã bắt đầu sửa soạn để mà tới được có thể làm được như vậy. He knows it's very difficult, so he's preparing for that. Okay, why is it important? Tại sao nó quan trọng? It is important because then he gets to see Amitabha Buddha. Tại ngài nói như vậy, cái này cái nói khéo, nhắc khéo, ngài nhắc khéo cho mình để quý vị không có phiền não
sẽ gặp được Phật A Di Đà. Nó dễ dàng như vậy. 为什么这么重要呢？这样之所以重要，就是因为这样子他就可以见阿弥陀佛。If you really have no afflictions, you will get to see Amitabha Buddha. Sự thật là như vậy. Nếu như quý vị không có một phiền não gì hết, thì quý vị sẽ gặp được Phật A Di Đà. Và quý vị sẽ vãng sanh vào khỏi cái phương cực lạc được. Then you be reborn in the West of this Pure Land yourself. 所以，如果你真的没有任何烦恼的时候，那你就可以见到阿弥陀佛，然后往生西方极乐世界。It is that simple. Nó dễ dàng, nó giản dị như vậy. 就这么简单。OK，入境怎么样？是简单，你做什么？很难做到啊。难做到。对，为什么？做不到的。最后一面的时候。可以。最后一面。对呀，见最后一面的时候，要说不见那个孩子，也不见那配偶的时候，可能很难做到。为什么？为什么做不到的？就是嘛，最后一面只是这么一秀就完了吗？为什么？很难做到。那么就是以后再没有机会的意思，所以觉得难。Nói chuyện này phải làm dễ làm, tại cuối cùng mình sao mà không có liên tiếp được. How is it possible? Okay. Of course, it's very difficult because your life is built upon attachment. Nó khó tại vì chúng ta là sống chúng ta là sống với chấp trước. Okay. We very attached, especially we are very attached to our family. Cái chấp trước mà rất nặng của chúng ta là chấp trước của gia đình, đúng không? Very attached to our family. 那还是说很难，是因为我们一生都是在建立很多执着，都是非常执着于。So the first attachment you have for most people is attachment to the family, your loved one. 所以你通常最大的执着就是你的亲人。And then another attachment is what's going to happen to your money. 然后再来就是接下来是你的钱，你就会想说你的钱会怎么办？ Rồi khó khăn cái gì quý vị bắt đầu lo âu về cái chuyện gì xảy ra với cái tiền quý vị, của cải quý vị bây giờ. You've spent your entire life accruing it. You're not going to be able to let go that easily. Mình bỏ cuộc đời mình tích tụ cái của cải mình, xong mình bỏ một cách mình dễ dàng vậy được. Cả đời mình không khó mình tạo một cái sự nghiệp, tạo một cái của cải rồi xong bỏ. 以后一辈子在赚钱，不会那么容易就放手。So Amy, have you thought about the end of your life yet? What you do when the end comes? What do you think about? Huh? You throw everything away. It's easy for you to say right now. Okay? She just bought an iPad too, by the way. She's gonna throw it away. Yeah, right. iPad 2. No, iPad 2. Tôi hỏi cái cô nói là cô bây giờ nghĩ đến cái gì mà cô, tại cô nó mới 30 tuổi rồi, hỏi cô nghĩ về cái gì mà lúc mà cô chết cái gì xảy ra. Cô nói cái gì cô cũng bố thí. Cô nói nói dễ dàng, cô mới mua cái iPad số 2. Thích dễ sợ, đi đâu cầm theo. You see her grabbing the iPad to everywhere she goes, you know. She bought a real nice cover too, right? Yeah, and a beautiful cover now to go along with it. 2 weeks ago it was only no cover. Now it has a nicer cover, like a lizard skin color, I think. Crocodile cover. We are so attached that by the time we leave, there are many attachments that bind us back to this world. Lý do
mà mình khó khăn mình vãng sanh được là tại vì lúc mình đi đó mình có nhiều cái ràng buộc quá, có rất nhiều cái ràng buộc về tình cảm, ràng buộc về cái vật chất. There's so many attachments about your emotional attachment about your assets. Very difficult to undo. Okay. Next slide, 376. You see, the reason that people are able to be reborn in the Western this Pure Land are a special group of people. They're called superior and good people. That's what the Sutra says. Quý vị mà có cái tâm muốn phát tâm muốn vãng sanh là quý vị phải hiểu như vậy. Có một loại người đó mới vãng sanh được thôi, nhưng mà ai vãng sanh không được. The truth of the matter is that only a certain group of people are able to obtain rebirth. Good and superior people. 所以说，能够往生西方极乐世界的人，是因为他们是上优越的人，跟圣善，上善的，có cái loài người mà thiện, có thiện căn là người có người lành, người tốt, thì những hạng người đó thì họ được vãng sanh về tây phương cực lạc. Okay. Tại sao như vậy? Tại vì những hạng người đó ta biết, ta có cái khả năng, có đủ phước để phát cái nguyện để mà vãng sanh. Why are these people called superior and good people? Because they have enough blessings to be able to realize the importance of rebirth in the Pure Land, and therefore they made a vow for rebirth. And they mean it. They're simply making a vow because they really want to, not because they're imitating someone. 因为他们知道往生西方极乐世界的重要，所以他们才发愿能够去那里。Thành ra những cái người này, người thượng thiện căn, họ người có căn cơ rất là thâm sâu và cũng người cái bản tính rất là tốt. Thành ra họ hiểu cái sự quan trọng của cái vãng sanh, nên họ phát cái nguyện để mà vãng sanh. Thì những cái người này họ sẽ được vãng sanh. Okay. Tại vì họ có đủ cái phước để hiểu cái sự quan trọng, cái động cơ thúc đẩy là hiểu cái sự quan trọng của vãng sanh và lập cái nguyện để mà vãng sanh. The point here is that these people have the blessings to be able to understand the importance of rebirth. Rebirth is probably one of the best things you can have, you could do for yourself. Một cái vãng sanh, một trong những cái sự thành công quan trọng nhất mình có thể làm được. Họ hiểu sự quan trọng là họ muốn phát nguyện vãng sanh. Okay. All right. Any questions? So, who has made the vow for rebirth? Ai đã lập nguyện vãng sanh? The other one. Raise your hand. Who has not made a vow for rebirth? Okay. Young man, have you made a vow for rebirth? He doesn't know what I'm talking about, I'm pretty sure. Okay, 377, năm 377. What are our superior roots? Tại sao gọi là thượng căn? These people are the good within the good. Những người thiện căn là những người thiện trong những loài người thiện. Có nghĩa là họ có năm cái loại bồ đề tâm. They made a vow for Bodhi, and những người thiện căn này đã lập nguyện bồ đề, có nghĩa là muốn thành Phật. Vow for Bodhi means that you want to become a Buddha. Okay. Of all the undertaking you have, the most important one is to become a Buddha. Tất cả những cái việc làm quý vị trong cuộc đời này không có gì quan trọng hơn thành Phật. This is the most difficult and the most worthwhile thing you can accomplish. Anybody can accomplish.
Sự thật là như vậy. Quý vị có tin Phật pháp không? Tin Phật pháp nó không quan trọng. Cuối cùng thành Phật là một cái thành công mà lớn lao nhất mình có thể có. 意思就是说，你有发菩提心，发菩提心的意思就是不要成佛。 So that's why you need to make the vow to become a Buddha or the resolve for body. Thành cái pháp Bồ Đề tâm có nghĩa là mình muốn thành Phật. 所以你才需要发愿。And there are five stages. Có năm cái trình độ khác nhau về cái Bồ Đề tâm. And there are five different types of body mind. Somebody help her out, please. 所以有5种这个菩提心。 According to the great Shastra. 智理里面有讲。智论。智论。 First one, you bring forth the body mind. Thứ nhất là pháp Bồ Đề tâm. 第一是发菩提心，发心菩提。 Why is it important? Tại sao pháp Bồ Đề tâm quan trọng? 为什么很重要呢？ It means that you've been revolving in a sea of birth and death, and you bring forth the body mind. Okay. 意思就是说你在生死中，无量生死中，轮回，然后你发菩提心。 That means that this is important because when you evolve in the cycles of birth and death, you can't help but get confused. Cái này nó quan trọng. Tại vì như vậy, nếu quý vị còn trong luân hồi, quý vị sẽ bị maybe mê muội, không biết mình mê muội. 很重要，是因为你在轮回中的时候，你没有办法不迷惑。 And the body mind is the mind that enables you to gives you a direction of escape. Quý vị, pháp Bồ Đề tâm là một cái pháp, một cái hướng, định một cái hướng để mà được giải thoát, để đắc được cái giải thoát, thoát khỏi cái vòng luân hồi, thoát khỏi cái sự mê muội của sanh tử. The body mind gives you a sense of direction, the opportunity to rise above the cycles of birth and death and get out of all the suffering. 所以，菩提心发菩提心的话，给你一个机会，让你可以脱离这个轮回。 Okay, any questions? You see, it's important because for a lot of people, they don't realize that they want to put an end to birth and death. Cho nên quan trọng, tại vì ý nghĩa ngụ ý là như vậy, là quý vị hiểu sự quan trọng của cái ngừng cái sanh tử, mình muốn thoát khỏi cái luân hồi. For most people, they take this life as being born and dying as a fact of life. Phần lớn là những người thế gian này là coi chuyện sanh tử là chuyện thông thường. Mình sinh, xong mình sống, xong mình chết. Mình chấp nhận cái chuyện đó. The wise one realize that the cycles of birth and death is a lot of suffering. Những người có trí huệ ta biết rằng cái chuyện sanh tử là chuyện rất là khổ. Ta muốn thoát ra. 很重要，是因为大部分的人并不觉得他们要脱离生死。那比较有智慧的人才知道说，轮回是非常的要受非常多的苦，所以他们想要脱离轮回。Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. It seems it doesn't sink in for a lot of people. Có nhiều người nói mà cũng không hiểu cái sự quan trọng, cái sự kiện quan trọng, cái ý nghĩa quan trọng mà. So the number two is subduing body. Cái thứ nhì là phục Bồ Đề. 所以第二是佛心菩提。 It means that you sever all your afflictions. Cái tâm này là cái tâm mà quý vị đã đoạn hết tất cả những phiền não. 第
意思就是断诸烦恼。Okay? Meaning that you attain a peace of mind. Nói cách khác là quý vị có đắc được một cái sự an nhiên tự tại, không bị phiền não nó quấy nhiễu. You are no longer afflicted by your affliction. 所以不会再被你的烦恼，就是烦恼，被你的烦恼烦恼。And in terms of practice, you can recite the Buddha's name. You can recite if you have some kung fu, you recite Buddha's name and you suspend your afflictions. Nếu các vị tu mà tới có tu niệm Phật tới một cái trình độ nào đó, các vị niệm Phật là những cái phiền não nó ngừng. 而实行的方式就是念佛念好，那你的烦恼自己就会消灭。 Okay, this is important because you need this. Now we're referring. Number one is we have an aspiration. Thứ nhất, trình độ thứ nhất là mình muốn có cái khuynh hướng, mình muốn thoát, mình muốn ngừng lại cái đau khổ, những cái khổ sở. You have the aspiration to end suffering. That's number one. Thứ nhất là mình muốn ngừng cái sự luẩn quẩn này. Okay. Mình thoát không được. Mình cứ kẹt hoài, mình không biết mình kẹt. Mình cứ tưởng mình hay, tưởng mình có tự chủ. See what happens? Number one is that the realization that we've been cycling in this sea of birth and death endlessly. We have no way to get out. And the way to get out is Buddhahood. Mình biết là trong quá khứ mình đã từng luân hồi rồi, mình kẹt trong vòng luân hồi sinh tử hoài mình không biết, mình cứ kẹt trong đó. Vì mình phát giác là nó không cách thoát, mình phát cái hướng là mình thoát bằng cách là mình muốn thành Phật. Okay. Cái đó phải có phước nó mới hiểu cái sự quan trọng phải thoát. Mình muốn thoát mới thoát được. The important thing is that you have to realize you want to get out. You want to get out, you will keep on cycling in birth and death. Nếu quý vị không muốn ra thoát ra khỏi, quý vị tiếp tục như trước. Nothing is changed. If you don't want to get out, nothing is changed. 所以说，法师说第一点就是你要有这个想法，就是你想要脱离。那你如果不想脱离的话，你就会一直轮回。那因为你要脱离的话，你才会发菩提心，才有机会可以脱离。And then once you decide you want to get out, so khi quý vị đã quyết định muốn thoát ra rồi, okay? Then you have to do something to get out. Okay? Muốn thoát ra phải làm cái gì mới thoát được. Thì một cái phương pháp làm là tu. One way to do about it is you cultivate, and one way to cultivate is to decide Buddha's name. Mình muốn thoát ra mình phải tu mình phải niệm Phật. Một cách tu là mình niệm Phật. Okay. Thì cái vị niệm Phật hoài tới một lúc nào đó thì quý vị có cái công phu niệm Phật. Rồi cái công phu nó cho phép quý vị nó đoạn phiền não, tạm thời nó đoạn phiền não. Đó là công phu niệm Phật của mình. Okay. Thành ra đừng có nghĩ mình niệm Phật thì mình niệm Phật khơi. Niệm Phật á, nếu niệm Phật mà đúng á, thì tới lúc nào đó mình có đủ công phu để nó đoạn được cái phiền não của mình có tạm thời sung sướng, mình có một cái vì cái khoái lạc ở trong tu hành. Bởi vì người ta mới niệm Phật, chứ không phải nói niệm Phật khơi đâu. 所以你一旦决定要脱离的时候呢，修行你就有方法就是修行，那修行其中的方法就是念佛念法。Okay, and next level, trình độ thứ nhì, trình độ thứ ba. Next level is that now you have to clear mind body. Cái trình độ thứ ba là minh tâm bồ đề. Nghĩa là sao? Vì quý vị có công phu niệm Phật, tâm nó lắng xuống. What happens is you cultivate. Let's say you recite Buddha's name to the point where now your mind is still. Tâm mình nó bớt bị dao động, tâm mình không bị phiền não. So your mind is clear, you're no longer afflicted. For example, someone insults you, you're not afflicted. You're not angry. Người ta chửi mình không giận. Okay?
cái đó là không có phiền não. 再来接下来就是到明心菩提的阶段，所以表示说你的心是不会被打扰。And you continue, khi vì tiếp tục tu, khi tiếp tục cái công phu càng ngày nó càng cao, thì lúc đó một ngày tới trình độ thứ ba thì đột nhiên phát cái về ra. Now we're talking about wisdom. Number 3 is wisdom. Number 2 is samadhi. Cái thứ nhì là định lực. Quý vị có cái nhập định thành quý vị ngừng cái phiền não. 所以这个阶段呢，就是没有智慧。那在前面那个第二是没有变三昧。 Cái thứ ba, khi quý vị có cái định lực rồi thì bỗng nhiên tới trường hợp thứ ba là quý vị ở trong định lâu đủ lâu rồi nó phát cái huệ, bỗng nhiên có cái sự hiểu biết. The third phase is that since you're in number 2, you're in samadhi, you stay in samadhi long enough, and suddenly something happens, something magical happens. Ở trong khi quý vị có định lực đủ lâu thì bỗng nhiên một cái chuyện huyền diệu nó xảy ra, bỗng nhiên quý vị hiểu, trí huệ nó mở ra. Tự nhiên nó mở ra, quý vị không cần làm gì. You don't have to do anything. Your mind naturally understands by itself. Okay? Understands what? 你不用做任何事情，到这个时候，你的心里面自然就会了解什么呢？ Understands that everything arises from the mind. Cái huệ này hiểu rằng là cái tất cả mọi sự kiện trong thế gian này nó từ tâm nó tạo ra, từ cái tâm mình tạo ra hết. Everything is conceived, created from your mind. 所以这时候你就了解说，一切为心造。 一切为心造。Có nghĩa rằng cái tâm mình đó, khi nó ác á, nó tạo ra chuyện ác. In other words, let me put it in the simple words for you. If your mind is bad, then bad things happen to you. Nó là cách thiết thực. Nếu cái tâm quý vị mà ác á, thì chuyện ác nó xảy ra cho quý vị. 所以当你的心是不正是不好的时候，不好的事情就会发生在你身上。 If your mind is anchored on goodness, nếu cái tâm quý vị mà nó trụ đến cái thiền thì chuyện tốt nó xảy ra cho quý vị. Nên your mind is anchored on goodness, then good things happen to you. 所以说，如果你的心是向善的话，那好的事情都会发生在你身上。 Bad things will dissipate. Cái tâm mình tốt á, thì những cái chuyện nó xấu bây giờ từ từ nó tản ra. 那坏事自然就会被消灭。 Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay? And that is the beginning of your being to understand the true mark of things. 这就是当你开始了解这个实相的时候。 Cái đó là cái bước đầu để quý vị thấy được cái chân tướng của mọi sự. Any questions? I think all of you are lost. Có vẻ ai cũng có vẻ lạc lõng tới nơi rồi. Question? Yes. Câu hỏi đi. Dạ thưa thầy, ngay cho thầy giảng thì thầy cũng nói đúng là con cũng hơi lost. Có điều này con muốn hỏi thầy là khi mà mình muốn thoát cái phiền não đó, phần nhiều con nghĩ là tại vì mình cuộc sống của mình trải qua cái gì nó khổ thì mình muốn thoát. Thì thầy nói rằng là mình tác nguyện là mình đến cái cõi vãng sanh. Nhưng mà làm sao mình biết được rồi cái chỗ đó nó cũng không có phiền não này. Con như là ý con muốn nói là ví dụ mình đang ở trong một cái nhà nó đang có nó xào xáo này nọ, mình nhìn ở cái nhà bên kia mình thấy nó tốt đẹp hơn. Khi mình phát nguyện là mình làm sao mà mình thoát qua cái nhà đó, nhưng mà khi mình tới đó thì cũng có thể nó có những cái
cái điều mà mình chưa biết trước. Lúc mà tới đó mình so the question she asked is that okay, so I realize I want to get out because I'm unhappy right now, I'm afflicted right now, but what makes how can I be sure that when I go to the Pure Land I have no more afflictions? It's a good question. Thưa thầy, con xin nói cho một chút. Yeah. Tại vì khi con có cái câu hỏi đó là tại vì khi mà thầy nói về cái vấn đề tâm, về tất cả mọi thứ đó do cái tâm mình ra, thì con hiểu là thầy ý muốn nói là cái tâm thiện, cái tâm ác. Nhưng mà có phải từ cái tâm mình ra, như là mình nghĩ có cái cõi bản sanh hay không? So then the second part, following continuing the same line of reasoning. So if we just said that everything is created from the mind alone, I use the example of the mind creating good and the mind creating evil, then does the good mind create the Pure Land? Right? 所以他的问题第一个就是说，我如果现在知道说我觉得很多烦恼，那我想要脱离，那我想知道说我到底希望这个世界里头就没有烦恼。那再来就是说，第二点就是说，如果一切都是由心造，所以上善的心会有好的事情发生，那是不是一个向善的心造就这个西方极乐世界的出现？ Okay, let's backtrack a little bit. Mình thúc lùi một tí, khoan từ từ mình vừa get. First of all, let's go back to his point he made earlier. He said that I realize I want to get out because I realize I'm afflicted. Okay. Cái chuyện quan trọng phải nhớ là bác nói ra câu hỏi là cái căn bản, cái vốn nói là mình muốn thoát ly, tại mình biết hiện bây giờ mình đang khổ, mình đang bị phiền não là khổ. Okay. Affliction equals suffering. 所以说，法师说回到第一点就是讲说，当你发现你有烦恼的时候，你想要脱离，那烦恼就代表是一种苦。 That's very good. Cái đó rất là tốt. Okay. That's the basis of everything. Cái đó là cái căn bản của của tất cả. Quý vị vậy, chừng nào quý vị thấy khổ rồi quý vị mới chuyện mới muốn ngừng. Còn nếu quý vị còn thấy sướng thì quý vị vẫn chấp nhận được. See, you have to dislike your suffering before you want to do something about it. If you feel you're so happy, so blessed, like Amy does, then she definitely does not want any change. Đúng không? Tại mình thành công, mình sung sướng, mình đổi làm gì? Right? Alright. 所以法师说，这是很好的，你必须要先了解说你在受苦，所以你才会想要改变。 Okay. So we want something better. Mình nói là mình muốn cái khổ nữa. Right? Who wants suffering? Don't raise your hand. Ai mà thích khổ, đừng có giơ tay lên. So we do not like suffering, and definitely we want something that is free from suffering. Okay? Mình cũng muốn khổ, mình muốn không bị khổ nữa. Thành ra bởi vậy, chính vì vậy ngài A Di Đà Phật, ngài Đức Phật mới nói là tôi biết có những cái hạng người đó họ khổ quá đi, họ không muốn khổ, họ chỉ muốn sướng thôi, họ không còn quen muốn khổ nữa. So what happens? Amitabha Buddha, when he was cultivating on his cultivation path, he realized there's a lot of people. There's a group of people who really detest suffering. Lúc đó Phật đang tu, Phật A Di Đà đang tu, ngài mới khám phá ra có một cái hạng người là rất ghét khổ, which means all living beings, có nghĩa là tất cả chúng sanh đều ghét khổ. Okay, so he said, I want to create a place where there's no more suffering. Thì ngài mới phát nguyện, ngài nói là tôi muốn tạo một cái chỗ mà không còn khổ. Tới đó sẽ không còn khổ. 所以阿弥陀佛那时候在教这个西方极乐世界的时候，他就知道说有一群人就是非常讨厌受苦，
所以他才造就了西方极乐世界。thì đó là bởi vì ngài A Di Đà Phật mới có cái nguyện như vậy. Ngài nói là tôi muốn tạo cái chỗ hoàn toàn không có khổ, để khi mà tôi thành Phật rồi, cái chỗ cái đất của tôi, cái Phật độ của tôi đó nó không có khổ. Ai mà tới đó được đó là sẽ liễu cái khổ và sẽ thành Phật. So he said, he made a vow. I said, I will create a Buddha land of mine called Pure Land, Western Bliss Pure Land, where there's no suffering whatsoever, free from suffering. So those who can make it there will know no suffering, they know only bliss, and they will become a Buddha in one lifetime. Ngài phát nguyện như vậy. 所以他就决定造就西方极乐世界，然后发愿说，这些可以到那边的人，他们会在那边不用受苦，而且一世就可以成功。 Cái này bởi vì mình mới giảng cái kinh A Di Đà, trong kinh A Di Đà ngài nói như vậy. Kinh này mình đã giảng, cái kinh nó nói những cái lời nguyện, những cái sự kiện mà Phật A Di Đà đã tu để cho mình biết. So this is why we explain the sutra. There's this sutra. The Buddha speaks of Amitabha Sutra. It's a sutra that relates to us how Amitabha created the Western Bliss Field Land to help us. 所以我们才要解释这个经文，来解释说为什么阿弥陀佛造就西方极乐世界来帮助我们。 So the answer to your question, trả lời cho câu hỏi là mình có thể tin được tại đây là lời của Phật, không phải lời của tôi, mà cái này là cái lời của Phật A Di Đà là nói như vậy, cũng như lời của Phật Thích Ca Mâu Ni là nói như vậy, cũng như là lời của những chư Phật của mười phương đều đã nói như vậy. Đây là lời của Phật, chúng tôi chỉ lặp lại thôi, chúng tôi không có chế gì mới. So you can rest assured that this is true because this is not my words. If it were my words, you shouldn't believe it. I'm merely repeating Amitabha's words. I'm merely repeating Shakyamuni Buddha's words. And I'm merely repeating a lot of Buddhas of the 10 directions words who say that there's something called the Western Bliss Pure Land where there's no suffering whatsoever. 所以回答你的问题就是说，如果这是我告诉你的话，那你应该相信我。但是这不是我讲的，这只是我在重复这个佛所说的。 Okay, and how does this come about? Thành cái Phật độ nó làm sao nó thành tựu được? It is from you said. It is from the mind of goodness. Thành cái Phật độ nó thành tựu được là tại vì theo cái câu hỏi đó là cái Phật độ thành tựu được tại vì cái tâm là cực thiện, thành tựu được những chỗ không có gì ác ở trong, hoàn không có gì ác ở trong, tạo được cõi tịnh độ như vậy. Okay. 那么它的出现就如同你所说的，是从一颗向善的心出发的。 Okay, any question? Ai thắc mắc gì khác không? Does it answer your question? Trả lời được chưa? You can rest assured it's the Buddha's words and it's true. I can't speak for you. I can speak for myself. I really believe it's true because it's the Buddha's words. Tôi tin, cá nhân tôi tin, tại vì đây là lời của Phật, không phải lời của tôi. Phật nói như vậy tôi tin. Okay. All right. Now, number 4, tới cái tâm thứ ba. Next level up. Escape toward Bodhi. 第四就是出道菩提。 là xúc đạo Bồ đề, meaning that you obtain the patience of non-production. 意思就是你得无生的。Xúc đạo Bồ đề có nghĩa là quý vị lúc đó quý vị đã chứng đạo, quý vị đã thành đạo. This is called you accomplish the way. You have true understanding, you have true wisdom. Cái này là quý vị đã thành đạo, quý vị đã thực sự đã khai huệ, đã giác ngộ. 意思就是
就是你已经得到了嘛，对，然后觉悟了，你已经觉悟了，然后你有这个对这个有真正的了解，有真正的智慧。And because of your wisdom, you have ended birth and death. Tại vì mở cái hệ này, quý vị mới liễu được sanh tử. 因为那个智慧让你能够因此而了生死。Okay, now let me make a side note. My comment to you. Quý vị giải thích một cái phần này chi tiết này. Phần lớn quý vị tu là quý vị người ta tu, bên ngoài đạo tu, người ta chú trọng tu để phát triển thần thông. Làm này được làm bay, rồi có thể biến hóa ra, rồi có thể làm vàng, làm cỏ sống lâu nữa. See, the externalists, when they cultivate, the objective is like I'm sure Vicky knows about. They develop skills to impress others. I can do this, I can do that, I can fly, I can travel long distances, I can know this, I can know that, I can see this, I can see that. Okay. Those are in the area of spiritual penetration, special skills, special abilities. It's not a Buddhist objective at all. Người bên Phật giáo tu là hoàn toàn không chú trọng nữa. Người Phật giáo tu không chú trọng nữa, tại sao? Tại vì cái vị chú trọng cái thần thông đó, cái vị không có liễu được, không liễu được cái phiền não. Because spiritual penetration do not put an end to your affliction. 所以法师说，像外道的人，他们修行是为了很多是为了要得到这些神通，那他们就会让别人觉得他们很厉害这样。Bên Phật giáo tu là chú trọng mở cái huệ để mới có thể liễu được sanh tử, mới được đoạn cái phiền não của mình, mới không còn khổ. Còn cái có thần thông vẫn còn khổ như thế, khổ rất là nhiều. So what happened is in Buddhism, we stress putting and opening our wisdom so that we can end birth and death, because that's how we end our suffering. This is how we obtain liberation. Okay. Spiritual penetration do not put an end to your afflictions. 但是在神通中没有办法帮你疗你的苦还有烦恼。And so number 4 here is you really have significant wisdom. Cái trường hợp thứ tư, trình độ thứ tư này là quý vị có trí huệ, đâu thấy được, có hiểu được, có một trình độ mà tên là vô sanh nhận, vô sanh pháp nhận. So you reach a level here where Buddhism is very precise. Bên Phật giáo rất rõ ràng. Okay, quý vị tu tới trình độ là mới gọi là có trí huệ, mức độ có trí huệ. Let me put it this way, folks. If you cultivate, okay, I don't care how many spiritual penetration you have. I don't care how fast you can fly. Okay, không cần biết mình bay lẹ bao nhiêu lẹ, mình bay hơn cái tỷ lẹ mình tưởng không nhầm gì hết. Okay, cái quan trọng nhất của cái tu hành là tới trình độ thứ tư. One of the major milestones in cultivation is reached number 4 here. As you reach something called patience, non-production, and tolerance. Cái phần thứ tư là cái này rất quan trọng với việc tu hành. Cái người tu hành mục tiêu họ là phải tới cái chỗ này là vô sanh pháp nhận. 所以如果说你修行的话，这个修行到最重要的一个里程碑，就是在修到这个无生法眼。I know people like you look at us and say, how come your temple is so small? You nói so sánh với thầy với cô nói tại sao cái thầy chùa này nó nhỏ dữ vậy? Okay, and that's how you measure the success of the monks in cái gì ở trong ngoài nghề. Cái vị nhìn mấy thầy mấy cô, cái vị coi là cái chùa thầy nào nổi tiếng hơn, người nào chùa bự hơn, có nhiều đệ tử hơn, có nhiều tiền hơn, xe nào đẹp hơn. So you compare from based on externals, the size of the temple, how much money in the bank account, what kind of car they drive, how many disciples they have, okay, that kind of thing. Okay.
For us, the professionals, đó là chuyện thứ bị so sánh. Còn chúng tôi trong nghề này, chúng tôi so sánh là cái so sánh thứ tư này. For us professionals, if you allow us to call ourselves professionals, we compare ourselves to how far we are from this patience and non-production of darkness. That is the real, that is the ultimate achievement for us. Người trong nghề chúng tôi, nếu như cho phép gọi là nghề đó, nếu người tu hành gọi là nghề đó, thì chúng tôi chú trọng cái này hơn là cái bên ngoài. Okay? So our standards are quite different from your standards. Thành ra cái tiêu chuẩn chúng tôi dùng nó khác tiêu chuẩn quý vị. Yes. 所以就是说，真正在修行的人，他们是用这种用标准。对，以这为标准来看自己到底离这个到达无生法的这个境界到底有多远。And explain the outside people like you. We look at the size of the temple and cars and money and number of disciples and your fame and so on. We really don't place a lot of value on that. We don't. 一般人 Tell them the truth. 一般人像我们这样子是以这个看这个道场的大小以及有多少人来衡量这个一个人的来作为衡量的基础。Okay, any questions? Yes. What do you mean by non-production? Hả? Hỏi là vô sanh nghĩa là gì? What do you think it is? Non-production of thoughts Huh? non-production of thoughts Non-production of thoughts, desire. of desires. What else can you think of? Vô sanh nghĩa là gì? Ông vừa hỏi ông tự trả lời. Vô sanh là vô sanh của cái tư tưởng, vô sanh của cái tham muốn. Hỏi còn gì nữa? Anyone else? Vô sanh cái gì? Randy, what's non-production? I think it's a state where you're empty, but then that's just like a Raha state, and then you have to wait until everything reappears, and I think then that's a true empty state because it's not dual like that. Go on. Now you can really confuse me. Yeah. You're supposed to help, not confuse matters. Ask these people. You read too much. What does it mean, non-production? 就是说无生是什么意思？ It's a good question. This is why I miss him. You know, he shows up, he doesn't show up. When he shows up, he asks only tough questions. Cái ông này vậy, lâu lâu mới tới là ông tới ta ông hỏi, chịu hóc búa không à. What do the books say? Sách vở nói sao? Câu Hiền Nhã, sách vở nói sao? Vô sanh nghĩa là gì? Giống như chỗ nói là vô sanh con sanh tâm mình không còn sanh gì. He says, just like Ước says, so now she really gets to a lay person. Vì sư cô là theo người tại gia. How sad thì thấy buồn vậy sao? Thưa ông hỏi cái vô sanh này có phải cùng nghĩa với lại cái câu mà hoa khai kiến tự ngộ vô sanh? Cùng rồi. He says it's the same as the verse says the flower opens, lotus flower opens, and you see the Buddha and you awaken to non-production. It's the same non-production. But it sounds good. Ông nói chả có giúp gì hết á. Thế nói giúp những điều nghe nó hay. Nó có câu thơ mà. And then now he lives. My goodness. Cool this. Okay, so what is non-production? Quý vị đã nghiên cứu Phật Pháp còn kêu ai hỏi,
Không bao giờ hỏi thầy, mấy thầy trả lời sao? See, I know a lot of you have been, that's why I asked Randy, because Randy researches these things very well. I'm sure you must have asked a lot of monks and nuns, what is non-production? Or don't they talk about non-production? Bởi vì không ai hỏi về chuyện vô sanh, tôi thắc mắc cái chuyện này. Cái vô sanh là một trong những cái biến cố quan trọng nhất trong cái việc tu hành. Rất là quan trọng. Tu tới đây, if you go to the, you need to get here. All cultivation paths go through here. Tất cả những cái con đường đi nó phải tới La Mã, tới cái chỗ này. All the roads lead to Roma. Okay? This is Roma. This is like Roma. Cái này giống như là cái La Mã. Bên người Châu có cái câu tất cả những cái con đường nó dẫn tới La Mã. Thì cái chỗ này vậy, tất cả những cái đường tu, cái việc có thể tu mật tông, có thể tu Tây Tạng, có thể tu tiểu thừa, có thể tu đại thừa, có thể tu tịnh độ, này họ đều phải qua cái này. Vô sanh. 所以老师说，所有的修行最后都会走到这一道，这个上面。So what is this non-production? Non-production means vô sanh nghĩa là sao? It means that someone slanders you, you don't get upset. Người ta phỉ báng mình im lặng. You say nothing. Ug is not impressed, clearly. He says, come on, it's got to be more than this. I drove all the way here for this. That's it? 所以意思就是说，有人如果诽谤你的话，你会觉得就是你不会说任何事情，你不会有反应。Yes. You say nothing or you don't even think nothing. What? You don't react doesn't mean that you don't get angry inside. So it goes to the other level is you don't even get afflicted by that more than really that reaction. How can there be no production? Làm sao mà không có cái sanh được? Làm sao có sanh bây giờ? I ask you. Janice, come here. Okay, there she is. Oh no, the wrong Janice. Really wrong. Very wrong Janice. And now Janice is afraid. She's not showing her face. What is non-production? Production is doing something like work or. How can you have nothing produced? How is it possible? Làm sao không có gì nó sanh được? Must be death. That's it. Right? If you're completely barren, there's no water, there's no sand, there's nothing. It's death. Okay? Không có gì sanh được hết. Nothing is produced, nothing is born. No birth. No more children. Không còn con cái nữa. Isn't that great? Yeah, I like that. No more husband and wife. No good, again, no. No more love. No yêu thương. Yes. Did you say number 2, subduing bodhi was like subduing afflictions? Yes. Okay, so they It's say- temporary. What's that? It's temporary. Temporary subduing of afflictions. So, You can see that state where you temporarily suspend your afflictions. so is attain patience of non-production, is that like just a state right before the stages you enter into
before they become a sage? No. This I explained this to you in terms of phases so that you see where you are. You see, people talk about this as a lot of words. Tôi giảng cái này nó khác người ta giảng, tại vì người ta giảng cái gì giảng toàn chữ không à. Tôi giảng cái này cho quý vị thấy là cho quý vị thấy giống như nó soi gương cho quý vị thấy hiện bây giờ quý vị đang ở đâu. Ai cũng có thể nói tôi phát tâm Bồ đề rồi. See, I do it on purpose because most of you, all of you say, oh, I made it number one. I can make the body vow. Oops, that's easy. I did it a long time ago. So what's the big deal? Big deal is, have you got the number two? Once you made a body vow, you need to practice. Tại vì một khi phát Bồ đề tâm rồi phải tu. Tu rồi thì muốn tu thì có cái kết quả của cái tu. Kết quả tu là nó sẽ đưa vị tới một cái thực tiễn. See, cultivation has concrete results. These gradations. Cái tu hành nó có có quá trình nó rất rõ ràng. Mình phát Bồ đề tâm rồi thì bình thường ai làm cũng được hết. Đều mình tu bắt đầu tu thì tu phải đưa tới một cái trạng thái gọi là cái thiền não nó ngưng lại. Thì có nghĩa mình đang tu đúng đường. You see, if you cultivate and your afflictions cease or lessen, then you're in the right direction. Very important to know that. Phải biết rõ ràng như vậy. Cái Phật pháp để cái gì biết cái thực tiễn của nó, chứ phải ngồi để mà nói thôi. Okay. Nói có lợi chứ, nói chỉ biết xong mình quên không có gì. Còn cái này thực sự là mình nên hưởng đó, mình biết thiền não, bớt thiền não thì mình đỡ khổ. Đó là sự thật của mình. See, from my perspective, cultivation, there she is. Cultivation, now the real Janice comes. Cultivation has to be practical. Cultivation will bring you something that's beneficial to you. It's of use to you. It's not theory. It's not words. It's real value to you, of real benefit to you. Now, don't leave again. There you go. Because I'm about to ask you a question. Okay, nghe rõ không? Cái tu hành, cái gì đừng tưởng là nói chuyện trên trời dưới đất này. Tu hành nó có cái dụng rất thực tiễn. Cái trường hợp cái gì? The second stage, the subduing body is at the first phase where you actually are protected from unhappiness. You cannot be unhappy. Cái trình độ thứ nhì là cái vị tu tới trình độ là ngũ nhiên cái trạng thái này là cái vị không bị phiền não, là không có bị khổ, tạm thời không bị khổ. Okay? This is why we cultivate. Mình tu thì mình có cái cảnh giới.这意思就是说，从这是告诉你说，这每个都告诉你说它的这个阶段。那从第一个到第二，做第一点非常简单，做第二点的话，就是你必须要坐在那边真的休息的时候，你才会了解它的意思，不然它对你来说都只是自然。Okay, so far so good. Anh nói gì hả? Yeah. There's a correction on the 出道菩提. Is it the 道 or it's the way? The way? No, it's true. Huh? You escape. Yeah, but the word 道 is that word or the way? 道的是道路的道，对，还是道路的道，还是上面的道？ I believe it's this Tao is fine. Because true means you exit, you get out, and you arrive at. I think so too. Okay. So it depends how you look at it. Câu hỏi về chữ tiếng Hoa nó ý nghĩa sao cho nó tôi giảng ý nghĩa khác nhau. Cái sự tiếng Việt là tiếng Việt là Đạo nó đúng. đạo. Nếu như dùng chữ nhau chữ Tao thì mình phải trở thành Việt là đạo. Okay. So she wants to correct Vietnamese. Vietnamese a lot of trouble.
Never mind. Okay. I can't fix it. The way that Danny installs the Vietnamese is so difficult to use. Oh, okay, I fixed it. Okay. Fine. It's not Danny's fault, it's my fault. I always blame it on Danny. And then he runs over to my house and fixes things. Well, I don't complain, he never shows up. Okay. Any questions so far? Ai thắc mắc gì không? Okay. Now, are we okay so far? It's more involved than you care, you bargain for. Cái vị tới đây, ngài con ngầm biết con ngầm không ngờ là nói chuyện nó sâu xa như vậy. Sẽ nói cho vị sơ sơ cho biết. Tại vì this is important because every now and then it's important to go into depth so that you may not be able to understand, but at least you plant the seed to see something called these important concepts. Mặc dù mình không có hiểu, mình không cần hiểu, để mình phải hiểu là có cái gì, có cái khái niệm và cái gì đó, có mục tiêu, có một cái nhân vật nó quan trọng, phải biết những chuyện đó. Rồi từ từ mình sẽ hiểu. It takes time. Okay? But for today, ngày hôm nay, let's restrict this to the thing. What is non-production? Okay? Nói bây giờ cái gì hiểu, không cái vô sanh thì là sao? Cái vấn đề là làm sao nó không sanh được? How is it possible? Well, earlier I said, okay, you sit here and someone comes and Joseph comes and say, you ugly. Okay. Như mình ngồi đây, mình nhắc tới nói, thật xấu vậy sao? What is non-production? Không sanh nghĩa là sao? No reaction to it. Không có phản ứng gì hết. Okay? Is it okay to see, you feel like hitting him? Slap him in the face? Well, not Joseph. Joseph's a good boy. Aren't you a good boy today? Yeah, of course you are. Otherwise you can't go to Legoland. But even though we refrain from reacting, but however, you still feel offended. Is that production or non-production? It is production, right? Because you still have a reaction. Yes. Đúng không? Nó tới nó chửi mình. Mặc dù mình không đánh người ta, mình không lôi cho nó hả giận. Ok? Nhưng đều cái tâm mình vẫn giận như thôi. Cái mặt mình bầm lên, môi bím bầm. Mình tức dễ sợ, như đều mình tự chủ được. Ok? Như vậy là có sanh rồi đúng không? Mình có sanh cái tư tưởng giận. 所以法师说，无声的意思就是说，当别人来当你坐在那边，别人来诽谤你或者是骂你的时候，你是不是应该要有一个反应？比如说你想要打回去，要骂回去。那就算你没有这样的反应，你心里面是不是还是觉得说，有被冒犯到的感觉？那这样子都还是有声。So Roberta, so what is non-production? Ultimately. 所以法师问我们来说， Doing absolutely nothing. 无声的意思是什么？ Sit and meditate. She's my disciple. 所以法师的意思就是说， This is like I'm this bride of being the father's bride. That's my girl. 什么都不做，然后这是 See what she just said? There's nothing inside. That's not production. So is that the famous empty and Yourself is empty. As long as you have anything inside, you will have production. Right? Because as long as you have anything inside, Joseph doesn't come around and say, hey, you ugly thing. And you have production. Unless you have nothing inside, you still have production. Nghe rõ ràng không? Đã tiếng Việt cho cái gì nghe? Chứ không phải đệ tử tôi đó. Nhưng mà tóc bạc phơ đó, đệ tử tôi đó, đệ tử cưng của tôi đó. Mình nói đừng nói giặc tiếng Anh, nói qua nó nợ mũi tội đó. Tôi hỏi nó là
Vô sanh thì là sao? Trong không có gì hết. Đi chắc tôi hãnh gì chứ sợ. Không ngờ có đệ tử này giỏi hơn thầy nữa. Vì á, nghĩa như quý vị còn bất cứ cái gì ở trong đó, sẽ có người tới làm quý vị phiền não. Khi quý vị mà hết tất cả trong hết rồi, trống hết tất cả rồi, không cách nào gì mà sanh được. Vô sanh ở trong, hoàn toàn trong, không còn gì nữa. Ông bởi bởi Phật giáo gọi là cứ không như vậy, ở trong trống không còn. Bên ngoài quý vị cứ thể thấy là tóc bạc rồi mang nhân tay nó bèo này, nhưng điều ở trong trơn không còn cái tâm. Thành nó có gì nó sanh. Nhớ mình nói cái thứ ba nhớ không? Thứ ba mình nói là cái tâm, tất cả đều do tâm tạo. Nhớ thấy Phật dạy hay dễ sợ. Nó dọn đường từ quý vị không ngờ Phật nó khéo léo như vậy. Cái thứ ba, muốn tới thứ tư là cái thứ ba, phải hiểu rằng tất cả đều do cái tâm tạo. Mà khi cái tâm nó trống, không còn gì nó tạo. Hay không? Phật giảng tuyệt vời, Phật pháp tuyệt vời. Không ai hiểu gì hết, giảng xong ai cũng rừng mà được. I cannot believe this. I should explain something very profound in Vietnamese. And now Amy is falling asleep. You know the only one. I explained something very profound in Vietnamese. I looked at them, I was so proud. I was so proud of myself. I looked at them and said, oh yeah? Nothing registered. And then I looked at Amy and said, unless you have, you're either you're very stupid like myself, or you must be so dull that you're not offended by us. Never mind. I explained that. This, you see how beautiful the Buddha stages things up so that you understand there's a progression. First, you bring forth the body mind, and you suspend the affliction, number 2. Number 3, very important. You understand that everything is produced from the mind. You have to understand that first. Okay? Mind is the key. Then, number 4, you empty your mind. Therefore, nothing is produced. That's how profound it is. He's not impressed. Oh well, I'll take a break. Take 5. 所以老师说，第一个阶段就是你发心，再来就是你修行，再来就是你到第3个阶段，就是你身体的时候，就是你了解说一切都是为心造。所以在第4个阶段的时候，你就可以没有变成是空体，就是你的心念都空，所以最后你就自我都空，你的心都空，你心灭了。灭，所以这就是你所谓的到无生法的境界。Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Ai gì có còn? Ngày nay tôi nghĩ tôi không giảng sâu xa. I refuse to go any deeper in this. Okay. I know your limit. Tôi biết hết sức quý vị rồi. Now today, on one year Enlightenment Day, that's why I go a little deeper than normal. Ngày hôm nay là ngày mà mình làm lễ của cái ngày giác ngộ của ngài Quán Thế Âm Bồ Tát. Tôi giảng sâu vào hơn một tí về cái phần giác ngộ một tí cho quý vị hiểu. That's why I chose to go a little deeper into enlightenment. It's not enlightenment yet, but it's close. It's about 10 million miles away. It's not that far. Anh nói về cái chuyện vô sanh này là nó chưa phải là giác ngộ, như thế khoảng chừng 1 triệu mai nó gần giác ngộ, anh nên cũng không có sao nữa. Okay, major
major milestone. Cái vô sanh này là cái rất là quan trọng, một cái giai đoạn rất quan trọng trong việc tu hành. 是非常重要的一个里程碑。That's why cultivators have two kinds. Có hai cái loại người tu. Those who cultivate externals, những người tu bên ngoài. Người tu bên trong. Those who cultivate internally. Those who cultivate internally, this is the basis of their milestone. Người tu bên trong, okay, nhắm cái thứ tư này, cái này là cái mục tiêu của họ. Remember, cultivation is a very private thing. It's not for show. Cái tu hành là tu để cho mình, không phải tu cho người khác. Others cannot possibly understand. Cái người khác ta nhìn không hiểu, nếu phải chuyện của mình. Mình tu để cho mình, người ta hiểu nghĩa là chuyện người ta là chuyện của mình. We cultivate for ourselves, để mình you and the whole world of that. Tại vì quý vị tu để quý vị liễm sanh tử quý vị, để liễm khổ của quý vị. Okay? Because you cultivate, because you for the purpose of ending your birth and death, ending your afflictions. Okay, that has come first. 所以老师说修行呢是非常，就是个人修行是只有自己才会了解的，不是外面的学人，人家可以看到可以了解。因为你是修行是为了先要了自己的烦恼。Okay, any questions? Yes. Em thấy trên đây hai kỳ giáo cũng có sự khác biệt giữa cảnh giới của nhẫn nhục và vô sanh pháp nhập. Question. Can you elaborate on the difference between patience and patience and non-production? No, I can't. Okay. Next. Trả lời xin lỗi, tôi không biết cái khác biệt. Tôi trả lời không được. Ai hỏi câu hỏi khác? How do you empty your mind? How do you empty your mind? Wrong question. Cross your leg. Wrong question. Câu hỏi làm sao mà mình không cái tâm mình bây giờ? You cross your legs. 他的问题是怎么样可以让你的心念都空呢？ You empty your mind by going through these 4 stages. 1, 2, 3, 4. That's how you get there. And one of the fastest way to get there is cross your legs. 所以他是说，是要经过这4个阶段，那最快的方法就是休息，就是打坐。 Okay, not only 打坐, because 打坐, a lot of people when they teach 打坐, they sit on a chair like like Jin Xiang right there. 双起来打坐。Con này coi về tiếng Tàu rồi đó, tôi nói phải cần thiền, tôi nói không có đâu, thiền có nhiều cách thiền khác nhau. Cái thiền như tôi dạy là thiền với xếp bằng, nhưng mà thiền ngồi ghế. cười. Yes. You mentioned internal cultivation, external. Yeah. What is the external? External cultivation, you cultivate externals, meaning you cultivate for recognition, for people to recognize you as a cultivator. The internal cultivators cultivate for themselves. They can't care less about what others think. Okay, they're not in it to get recognition as a good cultivator, as a great cultivator, or as a virtuous one. They can't care less about what others think. They care about this. See, remember,
If you're not afflicted, you're the one who is happy, who is happier. No one else knows. Only you know. Quý vị hiểu không? Hỏi là cái khác tu ở ngoài với trong nó khác nhau chừng nào? Ở ngoài mình tu ở ngoài mình tu để người ta nhận, công nhận mình là giỏi, công nhận mình là tài. Ok? Đó là cái tu ngoài. Nói là cho cái cô hiền nhã, cô tu hay dễ sợ. Cô từ Việt Nam tới, cô tu rất là tài tình, người rất là đạo đức, đã làm thầy của mình. Ok? Đó là tu ở ngoài. Tu ở trong đó là mình không muốn ai biết. Tại sao như vậy? Tại vì cái gì biết không? Khi quý vị ngừng cái phiền não của quý vị, quý vị mình quý vị biết quý vị sướng, không có ai biết quý vị sướng. Mình tu ở trong, mình không cần người ta biết không phải chuyện không quan trọng. Thực ra mình không muốn người ta biết, tại vì ta biết ta cần tới ta làm phiền. The more they know about you, the more they come and harass you. And ask that. So you are so great, please teach me. Now you have another problem. Now you get another affliction. Okay, so that's the difference in inside and outside. Mình tu ở trong, tu ở trong là mình tu cho mình tu cho người ta. Okay. Oh, you missed it entirely too. Okay, very good. It's not that important anyway. No, nothing I say is that important. Okay, final number 5, cuối cùng cái số 5 là vô thượng bồ đề. And this is the ultimate. Cái này vô thượng bồ đề, cái là cái mục tiêu cuối cùng của chúng ta. Cái gì trong tương lai, in the future, ultimately, you, each and every one of you will get the number 5. Trong tương lai, cái này là lời Phật nói và lời của tôi nói. This is what the Buddha says, not me. Okay. Each and every one of you will reach unsurpassed bodhi. Trong tương lai, Phật nói rằng tất cả các vị có mặt ngày hôm nay. In this lifetime? Don't you wish? That's what I want. 法师说第5个就是无上菩提，所以老婆说你们每一个人到最后终究是会达到这个境界。Cuối cùng Đức Phật nói rằng quý vị sẽ đắc cái này vô thượng bồ đề, quý vị sẽ thành Phật. Và chắc chắn phải là đời này. And you will, all of you will attain unsurpassed bodhi, but certainly not this lifetime. I can guarantee you that. It's too late now. 法师说，做 Especially for you, honey. 完，但是绝对不会像进入这一世。 Okay. Any questions? Okay. Mấy cái khái niệm nó quan trọng lắm. Và cái hiểu như vậy. Tại vì mình tu mình phải có trồng cái dụng tử để sau này mình nó thấm từ từ. Okay. Nên cái này là những cái quá trình mà tự động quý vị tu bao nhiêu kiếp nữa cũng đều phải qua những quá trình này. Okay. So I stress to all of you, sometimes it's important just to plant the seeds, not try to understand too much. This is a roadmap you need to go through in your cultivation. Okay, many more lifetimes. Okay, and next time around you hear this again, say, I heard of this from Master already. So yeah. I got it now. Thành sau cái vị nghe lần nữa thì nó cái thầy tôi nói thầy giảng thôi, tôi biết cái này thôi. Okay. I know everything about cultivation. Tôi biết tất cả, tu hành tôi biết hết tất cả rồi. Không cần nói, you don't have to explain it, you have to cultivate anymore. I know how to empty my mind now. Bây giờ tôi biết làm sao mà tôi làm rộng cái tâm tôi được rồi. Tôi xếp bằng thôi, I cross my legs. Okay. Yes, routine. 老师，那个会做
大道场的时候，那个道场是怎么样的大？非常的大。非常的大。Người có cái câu hỏi là cái chữ mà ngồi đại đạo trường, cái đại nó bự chừng nào, nó bự không thể tưởng được. Okay. Alright. Meaning that it is so big that nothing's bigger. Nó bự đến độ không có cái gì nó lớn hơn nó. Okay? Are you translating or are you falling asleep? 意思就是说，非常的没有比它更大。Okay. Anything else? Nothing's bigger. Không có gì nó lớn hơn được cái này. Cái đạo tràng của Phật ở không cách nào lớn hơn. It's the biggest you can ever think of. Okay? Okay, 378, 378. These people have superior blessings. Những người mà vãng sanh được là có là phước rất là tốt, là phước trung phước, những là phước tốt nhất của những cái loại phước. So it's the best of the blessings you can have. 接下来讲的是还有Why is that? Tại sao như vậy? Tại vì nếu quý vị mà phát tâm niệm Phật là quý vị đang luyện một cái tâm mà nó đầy đủ hết tất cả các loại phước đức. Because when you recite the Buddha's name, you fill up your mind with the 10,000 virtues. All the virtues in this universe are contained in one name. 为什么有这么多福报？因为当你念佛文号的时候，是心中是充满着1万个的福德。Okay. So you keep reciting this Buddha's name here, and you are filling yourself with all these incredible virtues. Đang khi quý vị niệm Phật là quý vị đang để đầy cái tâm của mình với tất cả mấy cái loại đức này. And when you reach some state called one mind unconfused, one mind unscattered, rồi tới cái niệm Phật hoài tới một cái trình độ gọi là nhất tâm bất loạn. Okay, then you naturally will accomplish the 6 parameters. Lúc đó quý vị thành tựu được cái 6 cái ba la mật. 是当你念佛念到一心不乱的时候，你自然就可以成。Ba la mật là gì? Ba la mật là những cái pháp môn mà bên Bồ Tát đạo ta tu. The paramitas are the dharma doors that bodhisattvas practice. Vô lỗ mì. 这是对，因为这就是菩萨修行的。Okay, so what are these practices that bodhisattvas do so that they can become Buddhas quicker? Những vị Bồ Tát họ tu những cái pháp gì để giúp cho họ thành Phật lẹ hơn? Có 6 cái là pháp, gọi là pháp 6 cái ba la mật. So the bodhisattvas practice these 6 paramitas to bring them to Buddhahood quicker. If you want to become a Buddha, you need to practice the paramitas. Quý vị muốn thành Phật phải tu ba la mật. Vô lỗ mì. Okay? Any questions so far? So what are these 6 paramitas? Cái luật ba la mật là cái gì? 6 ba la mật là cái gì? Number 1 is giving. Thứ nhất là bố thí. Mình phải cho. Okay.
It says that if you recite the Buddha's name to the point where you are reach one mind and confused, you reach that samadhi level. Nếu quý vị niệm Phật tới cái trình độ mà được cái nhất tâm bất loạn, thì quý vị sẽ không còn tham nữa. You are no longer greedy. That's how you accomplish the giving paramita. 因为你如果念持志一心不乱的话，你自然会到这个无尽贪心，所以你就会可以修持布施。Quý vị niệm Phật cho tới được cái trình độ mà được nhất tâm bất loạn, thì được cái định đó, thì cái tâm quý vị nó không còn tham nữa. Tức là quý vị có thể bố thí thành công cái bố thí, có nghĩa là mình bố thí tha hồ bố thí, tại không còn tham. Lý do mình bố thí không được là tại mình còn muốn tham, mình muốn giữ, mình sợ mất. Còn là mình không còn tham nữa, bố thí bao nhiêu tha hồ, thả dàng bố thí, thành công được cái ba là mình cho gì cũng được. Bất không còn cái gì mình còn tham muốn, thành cũng phải cho, có gì mình cho được này, gọi là bố thí ba la. So the giving paramita is that you are able to give away anything. Money, cars, wives, children. Okay? That's called paramita. Ba la mật có nghĩa là quý vị có thể bất cứ cái gì có để có thể cho được. Cho tiền bạc, nhà cửa, xe cộ, con cái, vợ chồng, cho được hết. Tại mình hoàn toàn có tham. Không tham cái gì hết. 所以虽然有说你可以给任何你所有的东西。 Okay, any questions? Okay, number 2. With this samadhi here, the mind is unconfused. Therefore, you have no evil. When the mind is not scattered, is concentrated, it's free from evil. Nếu quý vị tu mà nhập định rồi, cái định trong cái định đó quý vị nó không còn cái ác, tâm quý vị hoàn toàn không có ác, chỉ còn thiền thôi. Cái đó gọi là trì giới. Cái gì là ba la mật là trì giới, là mình không vi phạm những cái gì nó sai quấy. So the second paramita is precepts, meaning that you don't violate things that are not proper, things are wrong. You don't do anything wrong. Okay? And because when you are in samadhi, your mind is free from errors, your mind is free from evil. Therefore, you are able to maintain precepts. That's the precepts paramita. 接下来就是这个持戒度。那因为持志一心不乱的时候，你的心里面无一切诸恶，所以你自然就可以持戒。 Okay, any question? Ai thắc mắc về chuyện trì giới không? Ba la mật không? That's number 2, precepts paramita. Number 3 is patience paramita. Cái thứ ba, ba la mật thứ ba, nó có cái thứ tự đàng hoàng nghe. There's an order here. You need to remember the order. Okay, because the order matters. Cái thứ tự nó quan trọng. Thứ nhất là phải bố thí, thứ nhì phải trì giới, thứ ba mới là nhẫn nhục, thứ ba là nhẫn nhục. Number 3 is patience. 再来第三是忍辱。那法师说这是它的次序是有关系的，是按照次序的。 So how can you accomplish this patient paramita? Làm sao mình nhận bây giờ? You are able to be patient because you're free, you have no anger. 那怎么样可以忍辱呢？就是当你没有这个嗔恚的时候。 Quý vị có thể nhẫn nhục được tại vì quý vị hoàn toàn không còn sân hận nữa, không còn giận người ta. Nó làm gì mình không có giận. Ta xấu chừng nào mình không có giận. Người ta hài mình chừng nào mình không có giận. Đó gọi là nhẫn ba la mật. So regardless, no matter how mean the people are to you, no matter how cruel they are to you, you are not angry at all towards them. That is called patience paramita. 所以无论别人怎么样，对你很残酷或者是很凶，你都要忍下来，你都不会生气。 Number 4, thứ tư,
là tinh tấn ba la mật. And then there is a vigor paramita. 再来是精进， Vigor paramita because you are no longer lazy. Tinh tấn ba la mật có nghĩa là quý vị thành tựu được cái tinh tấn. Quý vị tinh tấn là vì quý vị hoàn toàn không còn lười biếng nữa. 意思就是没有懈怠的思想。 Không lười biếng nghĩa là sao? What is meant by not being lazy? You get up on Sunday morning and you get out of bed at 6 in the morning instead of 9 in the morning. Như sáng Chủ nhật quý vị dậy, thay vì mà 9 giờ sáng mới ra khỏi giường, 6 giờ sáng ra khỏi giường, đó gọi là tinh tấn ba la mật. 这个意思就是说，像星期六早上就是要6点就要起来，不要9点才起床。 Okay? Any questions? Is it clear? And then number 5, cái thứ 5 là định ba la mật. 5 is samadhi paramita, meaning your mind doesn't move. Định có nghĩa là cái tâm nó không bị dao động. You're just like a mountain, nothing can move you. Quý vị có định lực có nghĩa là quý vị giống như cái quả, cái núi lớn vậy, Thái Sơn vậy, không ai xê dịch quý vị được. 再来是禅定度，意思就是说心念运动做为真假。 Okay? Mạnh như vậy, you that strong, no one can move. No matter what happens, your mind is unmoved. Bất cứ chuyện gì xảy ra, tâm quý vị hoàn toàn không bị dao động. For example, chẳng như for us men, a nice woman walks by, very pretty one, we don't look. Như đàn ông có người phụ nữ đi ngang đẹp, rất đẹp đi ngang, chúng tôi không có nhìn theo. Có đâu vậy, cái tâm như núi Thái Sơn. That is meant by the mind as solid as the big mountain. Okay? Not funny, huh? No one is smiling. I don't need my. Okay, number 6. Let's go. I'm not going to touch women. Right? Too many of you today. Tôi không có cho ví dụ về đàn bà, phụ nữ, bởi vì ngày nay phụ nữ hơi đông. Number 6, the prajna paramita. Cái cuối cùng, cái thứ 6 là bát nhã ba la mật. Có nghĩa là sao? Meaning that you're free from ignorance. 最后只是智慧，意思就表示说无愚痴昏昧。 Cái thứ 6 là khó. Nhưng cái huệ ba la mật, bát nhã ba la mật rất là khó. Tại vì cái bát nhã ba la mật cái vị thành tựu được là tại vì cái vị hoàn toàn là diệt vô minh, không còn vô minh. Okay. Today is just too deep. Nói hơi sâu nên là I'm not going to go into ignorance yet. Tôi chưa muốn nói bàn về cái vô minh. I will discuss it in future sutras. Trong tương lai tôi sẽ bàn về vô minh sau. Trong những cái kinh mà nó có chiều sâu hơn một tí. Ngày nay mình nói mình chỉ nói sơ về cái pháp môn tịnh độ thôi. So today I just want to leave it at a superficial level where because the Pure Land Dharma door is not meant to go into great depth. Cái kinh này giảng không muốn đi quá sâu, tại nó để dành cho những kinh khác. 老师说今天我是更深入的讲堂。 Yeah. Question: the free of ignorance come from the first step before, or is that before when you have it, or when you have it empty, then you don't have it? Yeah. Câu hỏi, it's a good question. Câu hỏi là cái vô minh đó, mình diệt cái vô minh bằng cách nào? Vô minh là tại mình diệt về cái phần trước này, là tại cái mà minh tâm bồ đề là sao? Phải không? That's the question. So the question is, it came from number 3 here. How you eliminate ignorance. 所以他的问题是说，那个无明消除无明性思想是指前面的第3个。No. Yeah. The Wu Ming does it come
from the number 3, step number 3, that's how we get rid of the wooming. 所以说，他的问题是说，消除无名是不是做到前面的第三个？ No, wooming here refers to something else. Cái vô minh này nói về một cái pháp đặc biệt khác. And it's way too detailed. Cái này nó pháp rất là cao mà nói chưa phải lúc để mà nói. I will discuss it when people are ready to receive this dharma. Mình sẽ bàn cái pháp này sau khi có người đã sẵn sàng để thọ những cái pháp này, tôi sẽ bàn cái pháp này sau. Right now your level is too low. I'm going to discuss it premature. Nhiều như trình độ cái việc còn hơi thấp một tí, nói sớm nó không có lợi. Okay. It's a specialized dharma. Cái pháp là pháp đặc biệt mà phải đợi sau này có cái duyên lành khác những cái bàn được. 是说那是不是回答他的问题是不是，然后这是比较特别的法，所以他到时候再解释。 And don't worry, I intend to explain about this. That's one of the reasons why I'm preparing all these dharma, these sutras, so that it brings to the point where when people are ready, I will explain to you how to get rid of your ignorance. Lý do bây giờ chúng tôi cũng giảng kinh từ như vậy. Mới giảng sơ thì bây giờ đang soạn 5 cuốn kinh khác nhau. Mỗi một cuốn kinh có một cái trình độ khác nhau để dẫn quý vị tới, để dẫn quý vị dẫn đường tới quý vị. Khi nào lúc mà đúng thời rồi sẽ điều kiện đầy đủ rồi sẽ giảng cái việc làm sao mà phá cái vô. Bây giờ nói trước giống như việc nhà sống cũng vui. Right now, if I discuss how to break through ignorance, it's like trying to explain to you right now. You probably don't get it, and it's too boring. Nếu mình nói một cái gì cái mắt cái đời này, thầy nản chí vậy sao? If you look at me the way you look right now, I don't feel like talking about this. All right. 就说基本上他之后才会解释。 Những điều trước sau từ tôi sẽ giảng sau này là có cái pháp để phá vô minh. Và vô minh có nhiều cái uẩn khúc vậy. See, ignorance has a lot of different aspects of ignorance. It's a huge thing. And that's why you need to approach it in a way that will enable you to get the Buddhahood. Cái vô minh là cái mà nó rất đặc biệt, cần có cái pháp để mà đối trị nó, và cần có cái pháp đối trị vô minh với thành Phật được. Okay. Okay. Tiếng Tùng mà. Quý ông hả? Quý ông phải gì? Nhưng mà他听不懂。对，我知道。因为无名是很特别的法，你需要有一点程度才可以懂。现在我解释你怎么样破你的无名，你没办法懂，所以我要等一点，等一些信息，好不好？ Okay, any other questions? Finally, on this slide here, in the Vasha Sutra, we're talking about blessings. Để trở về lại cái vấn đề chính. Quý vị muốn tích tụ phước, thù thắng. If you want to accrue superior blessings, there's a way to accrue. Có một cái phương pháp để quý vị tích tụ phước thù thắng. Okay. 再来就是《金刚经》里面有讲说，
如果想要种这个上，就是上福的话，Okay, there's a dharma, there's a way. 有一个方法，很好的方法rất là hay. Là thứ nhất á, okay, the one thing that you all have to, it should be no doubt in your mind. If you want to plan blessings, you have to give. Cái chuyện mà quý vị phải hiểu rõ ràng như vậy là muốn có phước á, là phải bố thí. Get this straight to your mind. Nói cho rõ ràng như muốn giàu á, phải bố thí. 所以第一点就是你要布施。If you want to get rich, you have to give. Is that clear? Nghe rõ ràng không? You don't get rich by going out there and make money. Quý vị nghe rõ ràng cái Phật giáo nó hơi khác đời một tí. Cái thế gian của vì muốn là giàu, phi làm tiền, phi làm cày, làm bừa, làm ruộng. Ok, đi cày ruộng. Ok, đi làm việc để mà làm ra tiền. See, in the worldly model, you go to work like Jimmy goes to work every day, hoping he gets a promotion, he gets raises and some stock options, and his company goes public and he makes a fortune, he retires. That's a worldly model. Buddhist model, we give. Cái Phật giáo là khác, Phật giáo khác, cái thế gian khác quý vị là quý vị đi làm tiền, đi cày ruộng, làm cày bừa để mà làm tiền để mà làm giàu. Phật giáo, bên Phật giáo làm giàu bằng cách bố thí. 所以你想要富裕的话，就是要布施，这就是佛教徒的。Okay, any objections? Ai không đồng ý không? 有人有反对吗？ Yes, Jimmy. I have a question. Yes. So if I give my son to the triple jyota, do I get blessing? I can give you two. Oh my God! I don't know the answer to that. But I hear it, I shudder with great fear. I think when you have to give something valuable, not just something you throw away. Yeah, you don't throw it. You don't give garbage. Not something you don't want. You have to give something you cherish. Không làm khó làm gì hết. Này ngoài là nếu bố thí như vậy thì nếu mà tôi cho con trai cái thằng con nít hồi nãy đó, cái thằng đầy trời đó, cho tam bảo thì tôi có phước không? Có người khác là thích nhảy mà không phải cho một người con, có thể cho 2 đứa con trai luôn nữa. hai đứa phá sản của ông. Xong anh Trump xong người thứ ba nhảy vào nói là cho là phải cho cái gì mà có giá trị, chứ còn cho mà của mình cũng muốn là không có phước gì hết. 他的问题是说，如果把他的儿子献给金三宝的话，他是有很多福报。然后就是说，你要献给三宝，你应该是献给一些你想要，但是你非常珍爱的东西，是你不想要的东西。Yeah. It turns out, in order to practicing giving means that you give something that is useful, that is of benefit to the receiver. Nói cho rõ ràng cái gì nghe, okay? Nói cho rõ ràng như I make sure I want you to understand this clearly, okay? Do not, please, if you're not clear about this, please ask me again until you understand. Okay? Practicing giving means you give something that is beneficial to me. Anh phải nói cho quý vị một cách rõ ràng để ngày nay quý vị tới cái pháp này rất là quan trọng. Quý vị bố thí á, là bố thí để cho những cái gì mà có lợi cho cái người nhận đó. Có nghĩa là quý vị cho gì mà có lợi cho tôi á, tôi mới nhận được, nó gọi là bố thí.
Cho mà tôi xài không được đừng có cho. Don't give me something I can't use. I resent it. Sao bác? Mô Phật thầy, con muốn bổ sung vài câu là thầy nói như vậy chứ sự thật không như vậy. Mình bố thí, mình phải lắng lấy cái tâm thiệt tình mình từ bi mình bố thí. Không có cái gì mà cái gì mà khăng khăng mình lấy để bố thí để mình hy vọng mình có được thu hoạch, cái đó không có là thầy. She corrected me. He says, I don't believe you. Politely. All women have the way of disagreeing with you without offending you. I disagree with you. She says, what you mean is that when you practice giving, you should give without hoping to get anything back in return. That's what giving is about. Bác nói rõ ràng, bác không đồng ý với tôi, bác nói rất lịch sự. Bác nói là thiệt ra cái pháp bố thí thầy giảng nó hơi lệch một tí. Thầy lo cái chừng lợi không à. Chứ thiệt ra cái pháp bố thí thì mình cho mà mình không có mong cầu gì lợi gì trong cái việc cho mình mới gọi là bố thí. I have to agree a little bit with that. I still feel that it has to be useful. Tôi đồng ý với bác, tôi vẫn chú trọng nhấn mạnh cái chuyện có lợi mới cho. Lợi cho thầy. Okay, any other question? Okay, now so if you want blessings, you have to give. Bây giờ trở lại cái vấn đề chính. Quý vị muốn có phước là phải bố thí. Nếu muốn bố thí như bác nói nó giống như vậy. And actually it's along the same line she's talking about. Actually a little bit further, a little bit more advanced. Nó giống như bác nói nó khó hơn một xíu. Mình bố thí. Nhìn cái tâm mình đó không coi là bố thí. Cái chữ này Đức Phật họ giảng kinh Kim Cang, cái này từ trong kinh Kim Cang nó hỏi, tôi đọc hoài tôi không hiểu. When I first read this thing about the Vasha Sutra, it bothered me for several years. He said you should give with a mind that dwells nowhere. I said, what is the mind that dwells nowhere? Tôi cái tham nói là mình sinh cái tâm mà bố thí, mà cái tâm bố thí nó không trụ chỗ nào hết. Tôi cãi đầu cả 7-8 năm trời, nó không tâm không trụ chỗ nào nghĩa là gì? Okay. Go ahead, before you get lost again. Okay, never mind. Mình bố thí cái tâm mình đó không có gì bố thí ở đó, bố thí một cách rất tự nhiên. Thì quý vị biết không, khi quý vị bố thí như cô Hiền Nhã, cô bố thí là thầy biết không, con giúp thầy sửa cái bài tiếng Việt của thầy nó gọn sang ngầu hết. Thầy thấy con bố thí cho thầy, bố thí cho chùa. Let me give you an example. The nun here, she corrects my Vietnamese. She says the master's Vietnamese is horrible. His grammar is just all over, and the Chinese as well, by the way, or English as well, by the way. And so she says, therefore I'm practicing giving. I'm giving dharma now. Okay, I'm giving dharma to the temple. I said, that's not giving. You get it, or you still lost? I get it. 法师的意思就是说，说这个，就是比丘尼们他们就是说法师的粤文不好，所以他们就会纠正法师的
lúc mình quý vị cho, đừng có coi là mình cho. When you give, don't think you're giving. 当你在布施的时候，你不要觉得你在布施。 Yeah. It doesn't mean that there's when you give, there's no giver, there's nothing given, and there's no receiver. You just don't. It's just like nothing. It is something, but it's nothing. That's right. That's Something right. along that line. Yeah, You don't it's- know what you're talking about, but I know what you're talking I know I don't know what I'm talking about. But I know what you're talking I know what about. I'm talking about. Yeah, I know what you're talking about. I realize you don't know what you're talking about. Now everybody's confused. Okay, Amy, translate. Now she knows what所以他的回答是说，是布施的时候，你没有一个施跟受的对象。 Hình gì mấy dụ, nhưng mà gì vu được. 对，也你没有那个赠予的东西，这样子，那是不是这样？那老师就说对，没错。但是他说我懂你在说什么，但是你不懂你在说什么。 Okay. So what happened is this the same concept here. This is very important concept. Cái này nó quan trọng tại vì I know you cannot do it. Hiện bây giờ quý vị làm chưa được, đúng không? Làm sao mà cho mà không thấy cho, sao có chuyện. How is it possible? How can you possibly say that you give and yet you don't feel you give it? Then you might as well not give. Tại nếu như quý vị nói tôi bố thí mà tôi không coi là bố thí thì mình không bố thí cũng như vậy thôi, right? You could argue that since I give and I don't feel I'm giving, therefore if I don't give, it's the same as I'm giving. So it works. Yeah. is it linked to the job? If you get detached, it's not Exactly. yours anymore. Yeah, precisely. It means that you give. Cái này quan trọng. This is very important concept. When you give, okay, it means that you simply give, and it's forgotten. You don't think about it. Just like, oh, You're done. Don't sit there and say, "Oh, I just give $50 to the temple. I know lunch is $5. I give $50. That's how generous I am." And the master said, "Yes, thank you." Master is so grateful. Tập như vậy, mình chỉ cho thôi, xong mình quên. Chứ đừng có cho xong bỏ thùng xương 50 đồng xong rồi nói nó về thèm với chồng, về khoe với chồng, anh biết anh tới cho 50 đồng. Thường sẽ chùa ăn trưa cho 5 đồng, em cho 50 đồng. Anh thấy vợ của anh nó rộng rãi rộng lượng như vậy. Rồi thầy, rồi anh có biết không, thầy ông mở ra anh thấy 50 ông thầy cũng mừng tít, nó rất là sướng. Ngày nay em làm cũng thầy sướng dễ sợ. Cho xong mình nghĩ tới nó. So what happens? You practice. This is how you practice it, Randy. You give a check. You don't think about it. You don't go have it. When it's going to clear? That kind of thing. You should give and give. Mình chỉ cho thôi. Cho xong mình quên. Okay. 所以法师说，当你在布施的时候，你布施了以后，你就不会去记得，你不会想说哦，写了一张check这么多钱，然后什么时候他才会 cash 啊，或者是什么时候他给了以后就忘记这件事情，就不再。And then take a step further, nói cho rõ hơn cái gì kia. And then you see me coming with my happy face, and tôi vị thấy rồi cái gì cho để rạng thấy cho rõ ràng. Quý vị thấy cái mặt tôi tươi, sung sướng dễ sợ. Tôi nói, cảm ơn cái gì. I say, thank you so much. I say, no, it wasn't me. Bây giờ tôi nói, đâu phải của con đâu. It wasn't me.
quên luôn. Coi là bởi vậy Phật giáo nó người ta cười lắm, ý nghĩa là vậy, là cho mà coi như không cho. Okay. That's what it means by in Buddhism. They say we give and yet we don't give. That's exactly the meaning. It's as if we never give. And it's not easy to do. It's not easy at all. Because this is your hard-earned money. Cái này rất khó làm, tại cái này là cái công, cái xương máu của cái vị nha. Bòn từng đồng mỗi ngày để có tiền. Bây giờ tới cúng chùa một cái xót xa dễ sợ lắm. Các ai cũng hiểu cái tâm trạng như thế. And it doesn't stop there. Cái này khổ lắm, phải riêng ở đó đâu. Trong cái phương diện tốt cũng vậy. Then it becomes the balls in my court. Bây giờ tới phiên tôi nhận cái này. Okay? I was so happy. Okay? Nhận được tiền mừng dễ sợ lắm. Okay? Xong một cái rồi mình coi như mình không nhận gì hết. Mình nhìn người cho đi chỗ khác. I'm kidding. No, I don't dare do it. Okay, it's wonderful. When we talk about the Sutra, we explain more about this. Dạ một cái điểm cảm thì nói về cái phần pháp này. It's a wonderful drawing. Okay, any questions before we end it here? Ai có thắc mắc gì không? Mừng lại đây. Okay, it's a lot deeper today. And again, my excuse is that we're talking about, we are celebrating one year's enlightenment. So I thought we go a little bit deeper than normal. Just for that. Next time we talk about love. Okay. Ngày nó hơi sâu một tí, nói cái vị trồng duyên, cái vị chơi, trồng cái duyên để cái vị sau này sẽ lại sau này phải có cái trung tự để mà thành thục, để mà hiểu được mấy cái khái niệm tu hành rất quan trọng. Có những cái này là cái con đường đi đến giác ngộ. So basically, I gave you a roadmap to enlightenment today. Okay. Yes. Next week, what time are you guys leaving to go to San Jose? 9 o'clock. Saturday? Friday night. Okay, so nothing on Saturday. Yes, Saturday will be in San Jose. I'm glad you brought it up because I forgot to mention it yesterday. We won't be here. We'll be in San Jose. We come back around 5, and then on Sunday we'll be here as normal. Thank you for asking. Tuần sau, thứ Bảy chúng tôi sẽ ở chùa An Lạc ở San Jose. Rồi Chủ nhật sẽ tiếp tục giảng ở đây. Chúng tôi đi tối thứ Sáu, chiều thứ Bảy về. And those of you who are going with us, make sure you tell the people because some of them are taking some time off on Saturday and they come back on Sunday. They can stay at the temple overnight on Saturday night if they want to. Rồi những cái người mà đi chung đi San Jose tối thứ Bảy về có thể kể họ muốn sáng gì tới đây tu tiếp thì họ ở lại chùa cần tiền nhà. Okay. I'm talking about the women. The men have to go. We have no space for them. Sorry. Đàn bà ở lại được, đàn ông ở được. Không có chỗ cho đàn ông.所以下个星期六是去San Jose，是9 o'clock。9点，晚上9点开，然后到第二天的5点回来。The program ends at 5:30. Yeah. And And then back. 就 So 是 we get here 在 around 那边会 that. 结束是5点，然后大概到，然后从那边5点出发回来这样。然后星期天是早场，还是在早前小组。So far we have 2 cars or 2 vans. Something. We're coming back Saturday night. Yes. Yeah. We'll be here Saturday. Coming back 星期六晚上回来，然后星期天还是在这边早场。So Sunday is normal schedule.
Saturday we will be in San Jose. Thứ bảy ở San Jose. Chủ nhật sẽ trở lại đây, như thường lệ. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, then we do the transfers and then we wrap it up. Page 38, please. Back by me now. Find out Sanskrit. Oh,
Today afternoon there is a light liberation ceremony. I hear Yas gonna do it. Nam mô